Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Các nhà khoa học trên thế giới vẫn luôn miệt mài tìm kiếm câu trả lời cho những bí ẩn của vũ trụ. Trong đó, một câu hỏi đặc biệt thú vị là có bao nhiêu nguyên tử trong vũ trụ có thể quan sát được. Tất nhiên đây chỉ là một con số phỏng đoán sơ bộ, dựa trên một số ước tính và giả định. Nhưng với sự hiểu biết hiện tại của chúng ta về vũ trụ có thể quan sát được, thì ước tính này có thể không quá xa so với con số chính xác. Tất cả các vật chất trong vũ trụ bất kể lớn, nhỏ, trẻ hay già đều được tạo thành từ các nguyên tử. Mỗi khối xây dựng này bao gồm một hạt nhân mang điện tích dương, được tạo thành từ các proton và neutron và các electron quay quanh mang điện tích âm. Số lượng proton, neutron và electron mà một nguyên tử xác định nó thuộc về nguyên tố nào trong bảng tuần hoàn và ảnh hưởng đến cách nó phản ứng với các nguyên tử khác xung quanh nó. Mọi thứ bạn thấy xung quanh mình chỉ là cấu hình của các nguyên tử khác nhau tương tác với nhau theo những cách độc đáo. Vì vậy, nếu mọi thứ đều được tạo ra từ nguyên tử, và chúng ta có biết có bao nhiêu nguyên tử trong vũ trụ không? Để bắt đầu từ nhỏ, có khoảng 7 octillion, hay 7 nhân 10 mũ 27, tức là số 7 theo sau nó là 27 con số 0, là nguyên tử trong một cơ thể người trung bình. Với tổng số nguyên tử khổng lồ này chỉ trong một người, bạn có thể nghĩ rằng sẽ không thể xác định được có bao nhiêu nguyên tử trong toàn bộ vũ trụ. Và bạn nói đúng, bởi vì các nhà khoa học không biết toàn bộ vũ trụ thực sự lớn đến mức nào, họ không thể tìm ra có bao nhiêu nguyên tử bên trong nó. Tuy nhiên, có thể tính toán đại khái có bao nhiêu nguyên tử trong vũ trụ quan sát được, là phần vũ trụ mà chúng ta có thể nhìn thấy và nghiên cứu, bằng cách sử dụng một số giả định vũ trụ học và một chút toán học. Vũ trụ quan sát được. Vũ trụ được tạo ra trong vụ nổ Big Bang cách đây 13,8 tỷ năm. Nó bùng nổ từ một điểm duy nhất có khối lượng và nhiệt độ vô hạn, vũ trụ bắt đầu mở rộng ra bên ngoài và không dừng lại kể từ đó. Bởi vì vũ trụ có 13,8 tỷ năm tuổi, và vũ trụ quan sát được trải dài ra xa chúng ta nhất, là ánh sáng có thể di chuyển trong thời gian kể từ khi vũ trụ được sinh ra, bạn có thể cho rằng vũ trụ quan sát được chỉ trải dài 13,8 tỷ năm ánh sáng theo mọi hướng. Nhưng bởi vì vũ trụ không ngừng giãn nở, nên không phải như vậy. Khi chúng ta quan sát một thiên hà xa xôi hay ngôi sao, những gì chúng ta đang thực sự thấy là nơi nó ở lần đầu tiên phát ra ánh sáng. Nhưng vào thời điểm ánh sáng chiếu tới chúng ta, thiên hà hoặc ngôi sao đã ở xa hơn nhiều so với lúc chúng ta nhìn thấy. Sử dụng bức xạ phong vi sóng vũ trụ, chúng ta có thể tìm ra tốc độ vũ trụ đang giãn nở, và bởi vì tốc độ đó không đổi, hiện là dự đoán tốt nhất của các nhà khoa học, mặc dù một số nhà khoa học cho rằng nó có thể đang chậm lại, điều đó có nghĩa là vũ trụ quan sát được thực sự trải dài 46 tỷ năm ánh sáng theo mọi hướng. Nhưng việc biết vũ trụ quan sát được lớn như thế nào, không cho chúng ta biết về bao nhiêu nguyên tử trong đó. Chúng ta cũng cần biết có bao nhiêu vật chất, hoặc nhiều thứ trong đó. Tuy nhiên, vật chất không phải là thứ duy nhất trong vũ trụ. Trên thực tế, nó chỉ chiếm khoảng 5% vũ trụ. Phần còn lại bao gồm năng lượng tối và vật chất tối, nhưng vì chúng không được tạo thành từ các nguyên tử, nên chúng ta không cần lo lắng về chúng vì bí ẩn này. Theo phương trình E bằng mc bình phương nổi tiếng của Einstein, năng lượng và khối lượng, hay vật chất, có thể hoán đổi cho nhau, do đó vật chất có thể được tạo ra hoặc chuyển hóa thành năng lượng. Nhưng trên quy mô của vũ trụ, chúng ta có thể cho rằng lượng vật chất được tạo ra và chưa được tạo ra sẽ triệt tiêu lẫn nhau. Điều này có nghĩa là vật chất là hữu hạn, vì vậy, có cùng một số nguyên tử trong vũ trụ có thể quan sát được. Điều này rất quan trọng vì bức ảnh của chúng ta về vũ trụ có thể quan sát được, không phải là một bức ảnh chụp kịp thời. Theo quan sát của các nhà khoa học về vũ trụ đã biết, các quy luật vật lý chi phối nó đều giống nhau ở mọi nơi. Kết hợp với giả định rằng sự giãn nở của vũ trụ là không đổi, điều này có nghĩa là trên quy mô lớn, vật chất được phân bố đồng đều trong toàn vũ trụ, một khái niệm được gọi là nguyên lý vũ trụ. Nói cách khác, không có vùng nào của vũ trụ có nhiều vật chất hơn những vùng khác. Ý tưởng này cho phép các nhà khoa học ước tính chính xác số lượng các ngôi sao và thiên hà trong vũ trụ có thể quan sát được. Điều này rất hữu ích vì hầu hết các nguyên tử đều được tìm thấy bên trong các ngôi sao. Biết được kích thước của vũ trụ có thể quan sát được, và vật chất được phân bố đều và hữu hạn trên nó, giúp việc tính toán số lượng nguyên tử dễ dàng hơn rất nhiều. Tuy nhiên, có một số giả định nữa mà chúng ta phải đưa ra.
Đầu tiên, chúng ta phải giả định rằng tất cả các nguyên tử đều được chứa bên trong các ngôi sao, mặc dù chúng không phải vậy. Thật không may, chúng ta có một ý tưởng kém chính xác hơn nhiều về việc có bao nhiêu hành tinh, mặt trăng và đá không gian trong vũ trụ có thể quan sát được so với các ngôi sao. Có nghĩa là khó thêm chúng vào phương trình. Nhưng bởi vì phần lớn các nguyên tử trong vũ trụ được chứa trong các ngôi sao, chúng ta có thể có được một ước tính tốt về số lượng nguyên tử trong vũ trụ bằng cách tính xem có bao nhiêu nguyên tử trong các ngôi sao và bỏ qua mọi thứ khác. Thứ hai, chúng ta phải giả định rằng tất cả các nguyên tử trong vũ trụ đều là nguyên tử hydro, mặc dù chúng không phải vậy. Theo phòng thí nghiệm quốc gia Los Alamos, nguyên tử hydro chiếm khoảng 90% tổng số nguyên tử trong vũ trụ, và tỷ lệ nguyên tử trong các ngôi sao mà các nhà khoa học đang tập trung nghiên cứu còn cao hơn. Như bạn sẽ thấy ngay sau đây, nó cũng làm cho các phép tính đơn giản hơn rất nhiều. Bây giờ, cuối cùng đã đến lúc làm phép toán. Để tính ra số lượng nguyên tử trong vũ trụ quan sát được, chúng ta cần biết khối lượng của nó, nghĩa là chúng ta phải tìm xem có bao nhiêu ngôi sao. Có khoảng 10 mũ 11 đến 10 mũ 12 thiên hà trong vũ trụ quan sát được, và mỗi thiên hà chứa từ 10 mũ 11 đến 10 mũ 12 ngôi sao, theo cơ quan vũ trụ châu Âu. Điều này cung cấp cho các nhà khoa học một con số từ 10 mũ 22 đến 10 mũ 24 ngôi sao. Với mục đích của phép tính này, chúng ta có thể nói rằng có 10 mũ 23 ngôi sao trong vũ trụ có thể quan sát được. Tất nhiên, đây chỉ là một phỏng đoán tốt nhất, các thiên hà có thể có kích thước và số lượng sao khác nhau, nhưng vì chúng ta không thể đếm chúng riêng lẻ. Trung bình một ngôi sao nặng khoảng 2,2 x 10 mũ 32 kg, có nghĩa là khối lượng của vũ trụ vào khoảng 2,2 x 10 mũ 55 kg. Bây giờ chúng ta đã biết khối lượng hay số lượng vật chất, chúng ta cần xem có bao nhiêu nguyên tử phù hợp với nó. Theo Fermilab, một phòng thí nghiệm quốc gia về vật lý hạt ở Illinois, trung bình mỗi gam vật chất có khoảng 10 mũ 24 proton. Điều đó có nghĩa là nó giống với số nguyên tử hydro, bởi vì mỗi nguyên tử hydro chỉ có một proton. Đó là lý do tại sao chúng ta đưa ra giả thiết trước đó về nguyên tử hydro. Qua đó, các nhà khoa học cho ra một con số ước tính là 10 mũ 82 nguyên tử trong vũ trụ có thể quan sát được. Nếu viết con số này ra một tờ giấy, thì kết quả ước tính sẽ là 10 triệu tỷ nguyên tử. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.